kính chào quý vị. Nếu được hỏi trong dãy số từ 0 đến 10 thích số nào nhất thì tôi chọn số 10, con số của sự trọn vẹn, hoàn hảo. Nhưng lúc này đây, khi thế giới đang phải đối mặt với thách thức lớn nhất của thời đại, đó là quá trình biến đổi khí hậu đang diễn ra trên toàn cầu, thì con số mà cả thế giới hướng tới lại là số 0. Không ở đây có nghĩa là không phát thải carbon, là các quốc gia cùng phải hành động để lượng khí thải carbon thải ra phải tương đương hoặc thấp hơn lượng carbon có thể thu nạp được. Trong chương trình Trái đất xanh ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng xem là lộ trình để hệ thống năng lượng toàn cầu đạt được mục tiêu phát thải khí nhà kính về bằng không. Sở dĩ bắt đầu từ năng lượng là vì lĩnh vực này có trách nhiệm cho khoảng 3/4 lượng phát thải khí nhà kính và là chìa khóa để ngăn chặn những tác động tồi tệ nhất của biến đổi khí hậu. Lộ trình năng lượng toàn cầu lần đầu tiên được Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA công bố cho thấy đó là một con đường hẹp nhưng vẫn khả thi. Nó đòi hỏi một sự chuyển đổi chưa từng thấy về cách năng lượng được sản xuất, vận chuyển và sử dụng. Theo báo cáo này, đến năm 2050, thế giới năng lượng sẽ hoàn toàn khác. Nhu cầu năng lượng toàn cầu nhỏ hơn khoảng 8% so với hiện nay, nhưng nó phục vụ một nền kinh tế lớn hơn gấp đôi và dân số tăng thêm 2 tỷ người. Các công nghệ năng lượng tái tạo như năng lượng mặt trời và gió là chìa khóa để giảm lượng khí thải trong ngành điện, vốn là nguồn phát thải CO2 lớn nhất hiện nay. Gần 90% sản lượng điện đến từ các nguồn tái tạo, trong đó điện gió, điện mặt trời chiếm gần 70%. Năng lượng mặt trời là nguồn cung cấp tổng năng lượng lớn nhất thế giới. Nhiên liệu hóa thạch giảm gần từ 4/5 tổng nguồn cung năng lượng ngày nay xuống còn khoảng 1/5. Lượng khí thải trên toàn cầu đã giảm vào năm 2020 do cuộc khủng hoảng Covid-19, nhưng đã nhanh chóng tăng trở lại khi các nền kinh tế phục hồi. Con đường để đến được mục tiêu khí thải bằng không ngày càng trở nên chật hẹp, mà để duy trì nó thì đòi hỏi phải triển khai ngay lập tức tất cả các công nghệ sạch và hiệu quả. Năng lượng tái tạo có đặc điểm là tính không ổn định và tính bất định của nó rất lớn. Ví dụ, khi đang có nắng thì cường độ bức xạ mặt trời cao thì năng lực phát điện của các dự án điện mặt trời rất tốt. Nhưng nếu có thay đổi bất ngờ như có một đám mây dày bay ngang qua hay là có những cơn mưa rông bất ngờ xuất hiện thì nguồn năng lượng phát ra từ đó sẽ bị giảm một cách đột ngột. Cho nên cần phải có các giải pháp kỹ thuật để hệ thống điện hoạt động một cách ổn định. Đó là lý do vì sao dù có nhiều ưu thế nhưng phát triển năng lượng tái tạo vẫn cần có những bước đi rất thận trọng. Riêng với châu Âu, những bước chuyển dịch trong lĩnh vực năng lượng tái tạo là một phần không thể thiếu để thực thi thỏa thuận xanh mà các quốc gia đang cam kết thực hiện. Đi đầu trong việc phát triển và ứng dụng năng lượng tái tạo, châu Âu cũng đã chia sẻ những kinh nghiệm của mình cho nhiều quốc gia khác, trong đó có Việt Nam. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với tiến sĩ Lê Thị Thoa, là trưởng nhóm kỹ thuật dự án năng lượng sinh học và điện mặt trời mái nhà của Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức GIZ. Dạ vâng, xin chào bà. Vâng, Liên minh châu Âu EU đã thông qua thỏa thuận xanh với các mục tiêu cụ thể như là giảm khí thải carbon, tăng cường các nguồn năng lượng tái tạo. Và đến thời điểm này thì thỏa thuận xanh đã có thêm những bước tiến nào chưa ạ? Được phê duyệt vào năm 2020 thì thỏa thuận xanh chính là một trong những cái bộ chính sách để tái thiết lập lại cái cam kết của Liên minh châu Âu trong cái việc mà chống lại biến đổi khí hậu và chuyển dịch năng lượng. Thì từ năm 2020 đến nay thì Liên minh châu Âu cũng đã đưa ra cái bộ thỏa thuận xanh thì để đạt được 3 cái mục tiêu. Mục tiêu thứ nhất đấy là phát thải ròng bằng không vào năm 2050. Thứ hai, khi là phát triển kinh tế sẽ không phụ thuộc vào nguồn tài nguyên thiên nhiên. Và thứ ba nghĩa là không bỏ lại ai và một nước nào ở lại phía sau. Thế thì để đạt được những cái mục tiêu đó thì từ năm 2020 đến nay thì Liên minh châu Âu đã có những cái thành tựu rất là đáng kể. Cái thứ nhất đấy là luật bảo vệ khí hậu. Và luật bảo vệ khí hậu này thì đã được ban hành và thông qua vào tháng 7 năm 2021. Thứ hai nữa là chiến lược thích ứng với biến đổi khí hậu và được thông qua vào tháng 2 năm 2021. Thứ ba nữa là cái cơ chế điều chỉnh carbon, nghĩa là đối với những cái nước mà nhập khẩu hàng hóa vào thị trường châu Âu thì sẽ phải chịu đánh thuế carbon, và cái quyết định này sẽ có hiệu lực vào tháng 10 năm 2023. Nhìn lại chặng đường hợp tác phát triển năng lượng sạch và năng lượng bền vững giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam thì có điểm nào khiến cho bà cảm thấy khá hài lòng? Nhằm hỗ trợ Việt Nam trong cái việc mà phát triển năng lượng sạch và một cách bền vững thì Liên minh châu Âu cũng đã đồng hành cùng với Việt Nam trong rất là nhiều những cái chương trình và dự án về năng lượng tái tạo, và đặc biệt là từ năm 2016 đến nay thì Việt Nam cũng đã nhận được cái sự hỗ trợ rất là lớn và có những cái tác động rất là lớn đến với cộng đồng quốc tế. Phải kể đến những cái thành tựu thứ nhất đấy là Liên minh châu Âu cũng đã hỗ trợ Việt Nam thành lập được cái nhóm đối tác năng lượng, viết tắt là VEPG. Thì cái nhóm này được lập ra với mục tiêu là nhằm là trao đổi, tăng cường, chia sẻ kinh nghiệm giữa các nước châu Âu với Việt Nam để thúc đẩy cái phát triển năng lượng tái tạo ở Việt Nam. Cái thứ hai có thể nhìn thấy đấy là hiệp định thương mại Việt Nam châu Âu. Thì cái hiệp định này được ký kết cũng đã thúc đẩy cho các cái doanh nghiệp ở châu Âu đầu tư mạnh mẽ hơn vào cái lĩnh vực năng lượng tái tạo và các cái giải pháp về môi trường ở Việt Nam.
Cái thứ ba nghĩa là cũng phải kể đến cái sự hỗ trợ của EU là một trong những cái đối tác lớn trong cái đối tác quốc tế để giúp Việt Nam thực hiện cái ZP vào từ nay đến năm 2030 và 2050. Đánh giá chung là những cái kết quả mà các cái chương trình mà Liên minh châu Âu giúp Việt Nam thì chúng tôi thấy là đều mang lại những cái hiệu quả về kinh tế và xã hội nhất định cho Việt Nam. Trong thời gian tới thì triển vọng hợp tác giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu trong lĩnh vực chuyển dịch năng lượng sẽ như thế nào ạ? Thì như tôi vừa mới chia sẻ thì cái ZP là một cái chương trình rất là lớn, 15,5 tỷ đô. Thì để giúp Việt Nam thì chúng tôi nghĩ là Liên minh châu Âu cũng đã đóng góp, đã thúc đẩy những cái mối quan hệ giữa Việt Nam và châu Âu trong cái việc mà chuyển dịch năng lượng. Và thứ hai nữa là có thể là chuyển đổi những cái công nghệ xanh, sạch, đẹp cho Việt Nam và hỗ trợ Việt Nam trong cái tiếp cận với các cái nguồn vốn để mà các doanh nghiệp Việt Nam phát triển theo hướng chuyển dịch xanh. Vâng, hiện tại thì quy hoạch điện 8 thì cũng đã vừa được thông qua. Theo bà thì với cái quy hoạch đó thì đường đến net zero của Việt Nam sẽ như thế nào? Liệu có khả quan không? Quy hoạch 8 vừa được phê duyệt thì cũng đấy là một cái bước tiến rất là mạnh mẽ để chứng minh được là cái sự cam kết của Việt Nam hướng đến cái việc chuyển dịch năng lượng và hướng đến cái phát thải dòng bằng không vào năm 2050. Nếu mà nhìn trên cái tổng sơ đồ 8 thì chúng ta thấy là Việt Nam cũng rất là tham vọng. Để đạt được cái phát thải dòng bằng không vào năm 2050 thì Việt Nam cũng đã thay đổi cái cơ cấu các cái dạng năng lượng trong cái hệ thống điện. Thì các anh chị nhìn thấy là từ nay đến năm 2020 thì cái tỷ trọng năng lượng tái tạo chiếm trong toàn bộ hệ thống là khoảng tối đa là 40% và đến năm 2020 là gần 72%. Thì cái tỷ trọng này cho thấy là một cái mức mà thấy là quá lớn so với toàn bộ hệ thống. Thực hiện cái quy hoạch điện 8 cũng là một trong những cái cơ hội và thách thức cho Việt Nam khi mà Việt Nam cũng đang trong cái giai đoạn chuyển mình để thực hiện những cái chuyển dịch năng lượng. Thì về cái cơ hội thì đây cũng là một cái cơ hội để Việt Nam có thể tiếp cận được với những cái nhiều nguồn vốn xanh, sạch, đẹp và những cái công nghệ chuyển giao hiện đại từ các nước phát triển. Tuy nhiên thì đây cũng là một cái thách thức đối với Việt Nam để đạt được cái tỷ trọng năng lượng tái tạo chiếm một cái tỷ lệ lớn như vậy thì Việt Nam cũng sẽ có một số những cái thách thức, ví dụ như là để Việt Nam phải sớm hoàn thiện những cái cơ chế chính sách để làm sao thúc đẩy được cái năng lượng tái tạo. Cái thứ hai nữa là cho tiếp cận cho các doanh nghiệp có nhiều cái cơ hội để tiếp cận với những cái nguồn tín dụng xanh nhiều hơn nữa. Đồng hành với đó thì hiện nay thì Việt Nam cũng đã và đang rà soát lại các cái chính sách và ban hành nhiều những cái chính sách đồng bộ và thúc đẩy mạnh cái phát triển năng lượng tái tạo trong thời gian tới. Dạ vâng, xin cảm ơn bà. Thưa quý vị, công nghệ phát triển giúp cho chúng ta tận dụng được ngày một nhiều hơn các nguồn năng lượng đến từ tự nhiên để có một cuộc sống xanh hơn, một tương lai bền vững hơn. Đường đến số 0 sẽ không trở thành hiện thực nếu không có sự hỗ trợ và tham gia của mỗi một người dân. Bạn có thể chuyển từ đi bằng ô tô, xe máy sang đi bộ, xe đạp hoặc là phương tiện giao thông công cộng. Nếu có điều kiện hơn thì hãy xây dựng ngôi nhà thông minh với các công nghệ tiết kiệm năng lượng. Đó đều là những việc mỗi người có thể cùng làm để hướng đến năm 2050, đưa khí thải carbon toàn cầu về bằng không. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.